việc chúng ta đã cẩn thận quan sát giá của Bitcoin vào ngày hôm qua khi mà nó vượt qua khỏi vùng 26.400 lên đến 26.600, tức là tại cái thời điểm mà sau cái pha tăng trưởng ngày hôm qua và giá nó loanh quanh đến ngưỡng khoảng quanh đường MA34 trong suốt một ngày, thì chúng ta đã khá là cẩn thận, và cái nhịp này chúng ta cẩn thận đó là một cái quyết định sáng suốt, tại vì gần như chúng ta đã thấy được rằng đó là một cái nhịp fake out. Và như trên video sáng ngày hôm qua mình có nhận định thì đây chỉ là một cái nhịp mà giá đi lên để hợp lý hóa đường giá và test lại đường MA34, và điều này mình cũng đã nhắc lại trên livestream rồi. Và tối ngày hôm qua chúng ta đã thấy giá Bitcoin tiếp tục quay trở xuống giảm và thậm chí là chạm về đến cái vùng đáy của nó là 25.850. Hiện tại thì mặc dù đã hồi phục lên đến khoảng 26.100, tuy nhiên rằng cái biên độ và cái lực đi như thế này thì chúng ta cũng có thể thấy được rằng để mà giá có thể tăng trưởng gần như bây giờ rất là khó rồi, và cái xu hướng giảm nó vẫn đang tiếp tục áp đảo. Và cái xu hướng của ngày hôm nay thì thị trường nó sẽ như thế nào thì chúng ta hãy cùng nhau phân tích. Farm Trading. Hello, xin chào tất cả anh em đã đến với channel của Farm Trading ngày hôm nay, và chúng ta đang ở ngày 25 tháng 8. Tình hình của Bitcoin thì hiện tại sau khi pha ngày hôm trước nó có những cái sự tăng trưởng lên và đóng nến ở 26.400, thì ngày hôm qua nó đã quay trở lại cái vạch xuất phát và đóng nến ngày gần nhất ở khu vực là 26.100. Và đối với việc Bitcoin đóng nến như thế này thì chúng ta cũng không quá bất ngờ, và cơ bản thì chúng ta đang thấy được rằng ở vùng biên dưới này, tức là dưới 26.000 tạm thời vẫn tiếp tục duy trì là một cái khu vực hỗ trợ tốt cho giá. Sau những cái pha ví dụ như pha tối ngày hôm qua, nó đã có những cái pha rơi về 25.850 và nhanh chóng quay trở lại và bật tăng lên vào sáng ngày hôm nay, đó là 26.100. Thì chúng ta vẫn thấy được rằng cái vùng ở dưới 26.000 hiện tại đang cố gắng giữ giá khá là chắc, và gần như là phe mua đang tham gia khá là nhiều ở vùng dưới này. Tuy nhiên, đối với nhịp đi sideways như thế này ở trên khung D1 thì chúng ta thấy được cái xu hướng giảm hiện tại nó vẫn tiếp tục áp đảo, tức là trước đó đã là một cái xu hướng giảm rồi, thì nếu lực mua tốt thì hiện tại bắt buộc nó sẽ phải có một cái nhịp điều chỉnh, tức là hồi lên. Và gần như cái thị trường của chúng ta đi cái giai đoạn năm 2023 này là một cái thị trường kiểu như thế này, tức là nó đi nó không có điểm dừng, nó không có điểm hồi, và gần như nếu mà nó có thì chỉ là những cái nhịp đi sideways mà thôi, giống như cái cách mà giá Bitcoin nó đã tăng trưởng, sau đó nó đi sideways rồi nó lại tiếp tục tăng trưởng và đi sideways, hoặc là những cái đợt giảm nó cũng tương tự như thế. Ở đây thì bây giờ chúng ta cần đó là cái việc mà Bitcoin nó sẽ giảm về những cái vùng ở bên dưới, và lúc đó chúng ta sẽ có những entry tốt để chúng ta vào hàng. Thì thị trường nó luôn luôn đi theo cái cách mà nó sẽ cố gắng ru ngủ chúng ta và làm cho chúng ta đi vào những cái con sóng nhỏ và quên đi những cái nhịp sóng lớn. Cho nên trước khi giao dịch thì anh em luôn luôn chúng ta cần phải view ra lại một cái nhịp sóng lớn ở trên những cái khung lớn. Và trên khung D1 thì giá nó vẫn loanh quanh ở đây, thì có khả năng là nó sẽ xảy ra một số các cái râu nến để quét lên quét xuống ở hai cái biên, ở hai đầu, tức là các cái vùng giá, vùng biên trên của chúng ta hiện tại đang là 26.800 và vùng biên dưới của chúng ta sẽ là 25.300. Thì chúng ta sẽ có cái việc là giá nó sẽ đi biến động trong hai cái vùng này, là những cái vùng gần như là cái biên cao nhất, còn là những cái biên thấp hơn thì chúng ta sẽ vào trong khung H4. Ở trên H4 thì chúng ta đang thấy khá là rõ ràng khi giá ngày hôm qua nó test lại đường MA này, và mình cũng đã cảnh báo cái điều này với anh em rồi. Và hiện tại thì nếu mà cái lực nó giảm mạnh thì sau khi test MA thành công thì nó sẽ tiếp tục cái xu hướng, đó là nó sẽ đi giảm xuống những cái vùng tiếp theo, và hiện tại cái khu vực hỗ trợ cho giá đó là 25.700. Và nếu vùng 25.700 này bị đóng nến thủng qua thì chúng ta sẽ thấy được rằng cái tỷ lệ gần như là rất là cao, đó là giá nó sẽ tiếp tục đi và sẽ có một cái đợt gãy nữa về đến những cái vùng thấp ở bên dưới như thế này. Nhưng mà hiện tại thì đối với cái nhịp này chúng ta vẫn đang ghi nhận là thị trường nó đang đi sideways, đặc biệt là ngày hôm nay thì sẽ là một ngày tin tức, cho nên là gần như trong ngày hôm nay thì chiến lược giao dịch mình nghĩ là thị trường nó chỉ đi loanh quanh sideways ở các cái ngưỡng khoảng tầm đâu đó là 26.200 về đến vùng biên dưới là khoảng tầm 25.700, thì nó sẽ đi loanh quanh sideways ở trong cái biên độ này, và sau đó nó sẽ chờ cái đường giá, chờ cái tin tức xong để nó hợp lý hóa đường giá và sẽ tiếp tục đi một cái nhịp sóng mới, hoặc là cái nhịp sóng đó nó sẽ xảy ra vào đâu đó phải tầm cuối tuần hoặc đầu tuần sau, tại vì hôm nay cũng đã là ngày thứ 6 rồi, và thị trường chúng ta đi vào những ngày cuối tuần thì sẽ ít thanh khoản, ít cái khối lượng giao dịch lại, cho nên gần như thị trường nó sẽ đi sideways. Còn lại trong ngắn hạn thì hiện tại là anh em nếu muốn đánh Bitcoin thì gần như bắt buộc anh em phải bật ra những cái khung ví dụ như là M30 hoặc là H1 để chúng ta đánh. Tại thời điểm mình đang làm video này, ví dụ như thế này thì chúng ta đang thấy được rằng giá nó đang có cái xu hướng là đã giảm trước đó và một cái pha backtest lên, test lại cụm đường MA và tiếp tục đi xuống. Và nếu mà giá nó break out ra khỏi cái vùng đáy này 25.800 này thì nó sẽ tạo thành một cái mô hình đó là vai đầu vai. Vai đầu vai ở trên khung M30 thì đối với cái nhịp này thì nó sẽ cho kết quả đó là giá nó sẽ giảm về đến đâu đó là test lại cái vùng đáy ở đây là 25.400, 25.300. Đó, thì đây là một số các cái plan nếu mà trong ngày hôm nay anh em chúng ta đến thì chúng ta sẽ theo các cái vùng giá ngắn hạn trong các cái khung nhỏ, nhưng mà khi chúng ta nhìn vào thì gần như giá nó cũng đang đi sideways ở trong cái biên độ là 25.500 cho đến khoảng tầm trên là 26.200, còn lại biên độ sideways rộng hơn đó là 26.800 và vùng dưới là 25.300. Đấy,
thì chúng ta nhìn trên những cái khung nhỏ và trên những khung lớn nó đều đồng bộ các cái nhịp với nhau. Về vùng gap của BTC thì chúng ta vẫn đang có hai vùng gap và chờ giá nó lấp lại, nhưng mà gần như giá nó cũng không có bất kỳ một cái tín hiệu nào có thể fill gap được. Hiện tại chúng ta đang có một cái vùng gap nhỏ M30 ở trong cái ngưỡng khoảng 26.300 đến 26.350, 26.400 thì chúng ta đang có một cái vùng gap như thế này. Và nếu giá nó fill xong cái vùng gap này thì mình nghĩ là nó sẽ có một cái xu hướng, đó là nó sẽ lên lại cái vùng ở trên, tức là đâu đấy khoảng tầm 26.500 rồi sau đó nó mới giảm tiếp. Cho nên nếu trong cái trường hợp trong ngày hôm nay giá nó có những cái pha ngắn hạn mà nó lên fill khỏi cái vùng 26.300, 26.400 thì anh em cũng hãy cẩn thận, đây chỉ là những cái nhịp đi lên fill gap và nó sẽ gặp cái Fibo 786 ở cái vùng là 26.500 thì khả năng là ở vùng này nó sẽ có cái phản ứng. Tại vì đây cũng là một cái vùng có thanh khoản và một cái vùng kháng cự nữa. Thành ra là nếu giá nó lên đến đây chúng ta sẽ cân nhắc chúng ta vào các lệnh short để short về lại dưới các khu vực ở bên dưới này. Đối với các chỉ số khác ví dụ như là ETH hoặc là những cái đồng altcoin khác thì hiện tại gần như là nó đang đi một cái chart cũng khá là giống nhau, tức là test lại đường EMA và sau đó hiện tại vẫn chưa phá vỡ ra khỏi cái vùng đáy trước đó, thì tạm thời nó vẫn đi duy trì trong một cái vùng sideways, gần như là sideways có tạo thành hai đáy nhưng mà chưa vượt qua được khỏi cái vùng đỉnh giữa, tức là cái vùng neckline, thì gần như nó vẫn không có ý nghĩa nào đối với mô hình hai đáy này và gần như nó vẫn đang đi sideways lên quanh ở cái ngưỡng đường EMA. Và xu hướng nếu mà chúng ta nhìn vào một cái xu hướng H4 và trên những cái xu hướng này nó đang thể hiện thì gần như là ở đây đều là những cái nhịp giảm giá. Cái xu hướng của chúng ta đang là xu hướng giảm giá và giá nó đi giảm sau đó là đi sideways chờ test đường EMA và tiếp tục đi xuống. Cho nên là tất cả các cái lệnh long đều đang ngược với thị trường. Và vì thế nên anh em hãy cẩn thận khi chúng ta vào các lệnh long nhé. Và mình thì mình vẫn ưu tiên thuận theo xu hướng của thị trường, đó là đi vào xu hướng giảm giá, tức là chúng ta sẽ ưu tiên đến lệnh short nhiều hơn. Đối với Bitcoin DOM thì hiện tại nó vẫn loanh quanh ở cái vùng MA 34 ở trên khung H4 như thế này và nó vẫn chưa breakout được, thì thành ra chúng ta cũng chưa biết là giá nó sẽ, chỉ số này nó sẽ đi theo cái xu hướng nào. Và cái xu hướng này thì chủ yếu nó vẫn đi tập trung và nó sẽ bị phụ thuộc vào cái tình hình của Bitcoin, cho nên là chúng ta sẽ nhìn thấy được là biến động của nó không phải là quá lớn, nhưng mà nó sẽ chờ để phản ứng theo cái giá của Bitcoin. Và USDT.D thì vẫn tiếp tục là cái xu hướng tăng sau cái pha test lại đường EMA này. Tuy nhiên là hiện tại thì cái xu hướng tăng này nó không còn mạnh mẽ giống như cái giai đoạn trước đây, mà nó sẽ đi một cách từ từ và nó sẽ test tất cả những cái vùng thanh khoản nó đi qua và test những cái vùng đỉnh cũ thật là cẩn thận. Và target thì chúng ta có lẽ vẫn nhìn là USDT.D nó sẽ lên đến cái vùng khoảng trên 8.4 đến 8.5, thì cái vùng trên này thì vẫn là một cái vùng mục tiêu. DXY vẫn tiếp tục tăng trưởng sau pha điều chỉnh về đến đường EMA và vượt qua khỏi cái vùng đỉnh cũ trước đó và đang cố gắng tiến đến khu vực là 104.5. Và trong cái nhịp này của DXY thì con vàng nó sẽ là những cái nhịp giảm giống như chúng ta đã biết. Hiện tại ở trên H4 thì vàng đã bắt đầu có những cái xu hướng là kéo đường EMA đi lên và giảm xuống, nhưng mà ở đây chúng ta sẽ có hai kịch bản xảy ra nhé. Thứ nhất là vàng nó sẽ ở đây và chờ đường EMA đi lên và nó về test, sau đó là nó sẽ tiếp tục xu hướng tăng. Tức là trong cái điều kiện này thì đường EMA và EMA 34 và 89 nó sẽ có khả năng là nó sẽ cắt qua nhau, tức là nó sẽ giao lên để tạo thành một cái xu hướng tăng tiếp tục. Và trong cái trường hợp đó thì tất cả các cái lệnh short chúng ta nên cắt, chúng ta nên bỏ các cái lệnh sell và tập trung vào các cái lệnh buy mà thôi. Còn lại ở đây cái kịch bản thứ hai nó có thể xảy ra, đó là khi mà đường EMA này nó gần đến nhau, tức là giá nó vẫn đi loanh quanh ở vùng này và gần đến nhau thì nó sẽ có một cái cây nến giảm mạnh, có một cây nến đâm xuống giảm thật sâu và quét về ở vùng bên dưới này để tiếp tục một cái xu hướng giảm. Thì lúc đó chúng ta sẽ thấy được rằng hai đường EMA tụ lại, sau đó là tiếp tục cái xu hướng trước đó và kéo đường EMA 34 đi xuống. Thì đó là lý do vì sao cần phải có một cái cây nến giảm nhanh thì nó mới kéo cái xu hướng giảm quay trở lại được. Cho nên con vàng hiện tại thì cũng khá là khó chơi và mọi người cũng nên quan sát cẩn thận để biết rõ cái xu hướng của nó, tại vì hiện tại cái xu hướng nó vẫn chưa thực sự được xác nhận. Mặc dù trước đó là xu hướng giảm và bây giờ nó đã breakout qua thì có thể đây chỉ là một cái nhịp sóng điều chỉnh, tức là sóng 2. Trong lý thuyết Dow thì nó sẽ tiếp tục một cái sóng chính đi theo sóng giảm khi mà nó kết thúc cái sóng phụ này rồi. Rồi trước khi chúng ta đi qua phân tích những cái phần về tin tức và các cái chỉ số khác ở trên CoinGlass cũng như là thị trường chung, thì anh em hãy nhớ để lại nút like video này cũng như là để lại cái phần comment ở bên dưới video nếu anh em có những cái thắc mắc nào hoặc là có những cái vùng giá cũng như là có những cái kế hoạch giao dịch nào, kẹt những cái lệnh hoặc là kẹt hàng oncoin nào, hoặc là muốn mình phân tích những cái đồng oncoin nào, anh em hãy comment ở bên dưới video này nhé. Và tất cả comment của anh em thì mình sẽ lưu ý và mình sẽ phản hồi, và để tránh miss những cái kèo mà anh em hỏi, ví dụ như cách anh em chat ở trong nhóm chat thì đôi khi mình sẽ bị miss, và anh em comment ở bên dưới video này thì mình sẽ đọc được toàn bộ và sẽ trả lời cũng như là sẽ theo dõi cho mọi người. Về phần tin tức thì lý do khiến cho ngày hôm nay thị trường có khả năng đi sideways đó là chúng ta sẽ thấy được là vào lúc 9 giờ tối sẽ có cái thông tin về chủ tịch Fed Powell phát biểu trong cái cuộc họp Jackson Hole.
Và đây gần như là một cái bài phát biểu mà toàn bộ thị trường tài chính thế giới đang quan tâm, tại vì Fed sẽ đưa ra các cái định hướng cũng như là kế hoạch cho thị trường tài chính năm 2023 và đưa ra các cái kế hoạch tài chính cho năm 2024 và các cái nhìn nhận của họ về cái tình hình tài chính hiện tại năm 2023. Cho nên gần như thị trường ngày hôm nay thì nếu mà nó đi sideways thì cũng không phải là một cái nhịp quá bất ngờ. Và chúng ta nên để ý đến khung giờ 9 giờ 5 phút và chắc chắn thị trường lúc này nó sẽ có những cái biến động tùy thuộc theo các cái bài phát biểu này, và mình sẽ tiếp tục cập nhật cho anh em ở trên livestream vào tối ngày hôm nay, có thể là sớm hơn bình thường một tí và ở quanh cái vùng này sau khi cái bài phát biểu nó xảy ra xong, và những cái tình hình cập nhật thị trường biến động như nào mình sẽ tiếp tục follow và chúng ta cùng nhau trao đổi ở trên cái buổi livestream vào tối ngày hôm nay. Chỉ số Fear and Greed hiện tại thì chúng ta để ý một tí, đó là cái chỉ số tham lam sợ hãi nó vẫn tiếp tục thấp ở cái ngưỡng khoảng 39 và 37. Ngày hôm qua thì nó có hồi lên được một tí và hiện tại nó đã giảm về rồi. Và giống như cái đợt của năm ngoái thì cái chỉ số này nó về đến con số khoảng tầm đâu đó là 20 thì chứng tỏ là thị trường nó sẽ rất là panic sell, và hiện tại thì nó mới bắt đầu giảm so với con số 50 mà thôi. Nhưng mà thông qua đây chúng ta cũng thấy được rằng thị trường hiện tại nó không phải là một cái thị trường quá lạc quan và quá tự tin được đâu. Ở trên CoinGlass thì khối lượng giao dịch 24 giờ qua nó cũng đã giảm khi mà tình hình giá nó đi như thế, và tỷ lệ long và short và tỷ lệ thanh lý 24 giờ qua là 53 triệu đô, một cái con số cũng khá là tốt, khá là nhiều khi mà thị trường nó không phải là những cái pha biến động quá nhiều, chỉ có là cái pha giảm giá tối ngày hôm qua thôi, nhưng mà nó cũng đã thanh lý một số các cái lệnh long cũng tương đối. Tỷ lệ lệnh long và short hiện tại thì phe bullish vẫn tiếp tục chiếm ưu thế, nhưng mà số lượng lệnh short lại chiếm nhiều hơn ở trên 4 giờ vừa qua, và trên 24 giờ thì tương tự như thế, số lượng lệnh short là chiếm nhịn hơn so với lệnh long một tí, nhưng mà nó không phải quá nhiều, một bên là 49.2 và một bên là 50.8. Vùng order book hiện tại chúng ta đang thấy là 25.570 và vùng sell đó là 26.590, thì gần như là đây là những cái vùng mà nó cũng sát đối với cái biên độ đi sideways vừa rồi mà mình có nhắc cho anh em ở đầu video. Và mọi người cũng để ý là khi thông thường những cái vùng order book này thì giá nó cũng chỉ về gần đến cái vùng order book mà thôi, cho nên các cái entry chúng ta bắt hoặc các cái TP chúng ta cũng nên cân nhắc là để kết cái vùng order book này một đoạn, còn lại nếu các stop loss thì chúng ta nên để sau cái vùng này để tránh các cái trường hợp nó quét order book và quét luôn các stop loss liquid, các cái lệnh chờ đó, thì để cái lệnh của chúng ta nó sẽ an toàn. Ok, nhìn chung trong ngày hôm nay thì thị trường chúng ta cũng không nên quá kỳ vọng vào những cái đợt sóng mạnh mẽ hoặc là những cái đợt tăng trưởng cũng như là những cái đợt thay đổi quá nhiều, và nếu có những cái đồng nào có sóng thì mình sẽ tiếp tục follow và báo cho anh em để chúng ta giao dịch. Giống như cái tối ngày hôm qua thì chúng ta cũng đã ăn được cái nhịp trên livestream rồi, ăn được kèo short con hút này, còn lại các kèo khác thì gần như nó cũng không khớp, cho nên chúng ta hãy cứ từ từ. Còn những cái entry nào, những cái lệnh nào tốt mình sẽ tiếp tục cập nhật và báo cho anh em ở trong Telegram. Và mọi người nếu muốn theo dõi và nếu muốn tham gia vào kèo thì anh em có thể cân nhắc tham gia vào nhóm VIP, để ở trong đó mình sẽ chi tiết báo các cái kèo cũng như các cái lệnh kỹ hơn cho mọi người có thể có thể follow theo thị trường. Rồi, chúc tất cả anh em chúng ta có một ngày mới giao dịch thật là thành công và tuyệt vời. Và đừng quên tối ngày hôm nay thị trường sẽ có tin tức rất là quan trọng, gần như là quan trọng nhất trong tuần này, thì mọi người hãy để ý nhé. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi.